Thì như ê thấy là tôi đã đủ 500 follow. Lên nhạc chữa rồi tính sau. Nhầm. Nhầm, tiếp này mới đúng nhạc. Thì như lúc tất tôi có nói là sẽ ghi vào nghề nát mayonnaise khi đủ 500 phở là. Thì bây nhiêu đã đủ 500 follow nên tôi sẽ tổ chức ghi vào nghề đó. À mà anh em đừng quan tâm còn báo. Thì cách tham gia như sau. Tôi sẽ random unit và ai dừng chúng. Bà còn vote chi cơ thì hãy đăng video vào link nhạc rồi đề cáp là 3 số bất kỳ. Sau vài ngày thì tôi sẽ random ngẫu nhiên số cho một chúng. Thường thì anh em lưu là phải tìm video.